Rồi. Lạ nhỉ. Ai làm gì đâu mà giật mình thon thót đi. Anh biết rồi, dạ vâng. Chị đã nói cái gì đâu mà lại dọn nhanh thế? Ê! Gì đấy? Phơi quần áo, phơi quần áo. Đã làm gì đâu nhở? Sao lúc nào giật mình thon thót đi? Ơ kìa. Đi chờ. Đi chờ nhá. Đã ăn nói gì đâu nhở? Ô. Làm người đàn ông gian gian phải liên tục đi trước một bước, không có là giờ đấy.